and His loving kindness endures forever. 할렐루야. 하나님의 선하심에 감사를 드리기 원하며 하나님의 인자하심은 영원하십니다. Hallelujah, mình hãy cảm tạ ơn Đức Giê-hô-va vì Ngài là thiện, vì lòng nhân từ Ngài còn đến đời đời. As we begin God's word tonight, the title of God's message for us is Step by Step. 오늘 말씀의 제목은 한 걸음씩이며 Cái được chủ đề trong lời Chúa cho mình đêm nay là bước từng bước, đi từng bước. And we'll begin with Exodus chapter 40, verse 36 to verse 38. Exodus. 출애굽기 40장 36절에서 38절입니다. Đêm nay mình sẽ đọc trong sách Xuất Ai Cập Ký, chương 40, Xuất Ai Cập Ký, đoạn 40, câu 36 tới 38, câu 36 tới câu 38. In all the travels of the Israelites, whenever the cloud was lifted above the tabernacle, they would set out. But if the cloud did not lift, they did not set out until the day it lifted. So the cloud of the Lord was over the tabernacle by day, and the fire was in the cloud by night, in the sight of all the house of Israel during their travels. Amen. 출애굽기 40장 36절에서 38절입니다. 구름이 성막 위에서 떠오를 때에는 이스라엘 자손이 그 모든 행하는 길에 앞으로 발행하였고, 구름이 떠오르지 않을 때에는 떠오르는 날까지 발행하지 아니하였으며, 밤에는 불이 그 구름 가운데 있으면 이스라엘의 온 족속이 그 모든 행하는 길에서 친히 보았더라. Xuất Ai Cập Ký chương 40 câu 36. Trong mỗi chặng đường của cuộc hành trình, hễ khi nào đám mây cắt lên khỏi đèn tạm, dân Israel nhổ trại ra đi. Nhưng nếu đám mây không cắt lên, thì họ không ra đi cho đến ngày đám mây cắt lên. Ban ngày đám mây của Chúa ngự trên đèn tạm, còn ban đêm ánh lửa từ trong đám mây tỏa ra trước mặt toàn thể nhà Israel ở mỗi chặng đường trong suốt cuộc hành trình của họ. Amen. Here we see that God's presence was with His people the whole way in the wilderness. 광야에서 하나님의 백성들에게 하나님의 임재가 Đức Giê-hô-va, cái vinh hiển của Đức Giê-hô-va ở cùng dân của Ngài ở trong hoang mạc. And you see that through the pillar of clouds by day and pillar of fire by night. 낮에는 구름 기둥으로 밤에는 불 기둥으로였습니다. Thì mình thấy cái sự vinh hiển và vinh quang của Chúa ở trong cái trụ mây bằng lửa trong ban đêm và cái trụ mây trong ban ngày. And you see this cloud led the people of Israel step by step in the wilderness. 이 구름은 광야에 서 있을 때 백성들을 한 걸음 한 걸음씩 인도했습니다. Xong cái trụ mây này nó hướng dẫn, nó dẫn dắt dân của Ngài ở trong cái cuộc hành trình của họ ở trong hoang mạc. You see, when the pillar stopped, they stopped. When the pillar moved, they had to move. 구름 기둥이 멈출 때는 멈췄고 움직일 때는 움직였습니다. Thì ngưng lại chỗ đó. Lúc cái trụ mây này đi đó, thì họ phải đi theo ngay lúc đó. And you see, so whenever the pillar stopped, they would set up camp and they would stay there. 구름 기둥이 있을 때는 When the pillar stopped, they would be stop and set up camp. They would camp out, put their tents up. 그래서 구름 기둥이 멈추면 그들도 거기서 멈추고 거기서 이제 캠프를 세운 것이죠. 진을 세운 것입니다. 이제 장막을 거기다 친 것입니다. Thì lúc mà cái trụ mây này nó ngừng lại ở đâu đó, thì dân Israel cũng phải ngừng lại tại đó. Xong rồi họ bắt đầu mở trại ra ngay tại đó. You see, but then on the opposite, when the pillar of fire would move or the pillar of clouds would move, they would have to pick up their camp and go along and follow the fire. 그런데 그와 반대로 구름 기둥이 움직이면 즉시 짐을 챙겨서 그것을 따라갔어야 됐던 것입니다. Họ phải cắt cái liều, phải không? Cái liều họ phải cắt đi, dẹp đi, rồi đi theo Ngài. You'll see this also in the book of Numbers, chapter 18 to 23. Let's go to the book of Numbers, chapter 9, verse 18 to 23. Numbers 9, 18 to 23. 민수기 9장 18절에서 23절 말씀 보시겠습니다. Mình sẽ thấy cái này ở trong sách Dân Số Ký đoạn 9 câu 18 đến 23. Dân Số Ký chương 9 câu 18 tới 23.
Numbers chapter 9, verse 18. At the Lord's command, the Israelites set out, and his command, they encamped. As long as the cloud stayed over the tabernacle, they remained in the camp. When the cloud remained over the tabernacle a long time, the Israelites obeyed the Lord's order and did not set out. Sometimes the cloud was over the tabernacle only a few days. At the Lord's command, they encamped. Sometimes the cloud would stay only from evening till morning, and when it lifted, morning, they set out. Whether day or by night, whether the cloud lifted, they set out. Whether the cloud stayed over the tabernacle for 2 days, or a month, or a year, the Israelites would remain in the camp and not set out. But when it lifted up, they would set out. At the Lord's command, they encamped, and at the Lord's command, they set out. They obeyed the Lord's order in accordance with the commands through Moses. Amen. 민수기 9장 18절에서 23절입니다. 이스라엘 자손이 여호와의 명을 쫓아 진행하였고 여호와의 명을 쫓아 진을 쳤으며 구름이 성막 위에 머무른 동안에는 그들이 유진하였고 구름이 장막 위에 머무른 날이 오랠 때에는 이스라엘 자손이 여호와의 명을 지켜 진행하지 아니하였으며 혹시 구름이 장막 위에 머무르는 날이 적을 때고 여호와의 명을 쫓아 진행하였으며 혹시 구름이 저녁부터 아침까지 있다가 아침에 그 구름이 떠오를 때에는 그들이 진행하였고 구름이 밤낮 있다가 떠오르면 곧 진행하였으며 이틀이든지 한 달이든지 1년이든지 구름이 성막 위에 머물러 있을 동안에는 이스라엘 자손이 유진하고 진행치 아니하다가 떠오르면 진행하였으니 곧 그들이 여호와의 명을 쫓아 진을 치며 여호와의 명을 쫓아 진행하고 또 모세로 전하신 하나님의 여호와의 명을 따라 여호와의 직임을 지켰더라. Dân số ký chương 9 câu 18. Theo lệnh Chúa mà dân Israel nhổ trại ra đi, và cũng theo lệnh Chúa mà dân Israel đóng trại. Khi nào mây còn ngự trên đèn tạm thì họ còn đóng trại tại đó. Dù khi mây tiếp tục bao phủ trên đèn tạm, nhiều vâng theo lệnh Chúa mà không nhổ trại ra đi. Có khi mây chỉ phủ trên đèn tạm vài ngày, họ theo lệnh Chúa mà ở lại đó trong trại, rồi theo lệnh Chúa mà nhổ trại ra đi. Có khi mây chỉ đứng lại từ tối đến sáng, sáng ngày mai cắt lên, họ nhổ trại lên đường. Có khi mây chỉ đứng lại một ngày một đêm, khi nào mà cắt lên, họ nhổ trại ra đi. Bất kể là 2 ngày, 1 tháng hay lâu hơn, hễ khi nào đám mây còn ngự trên đèn tạm, thì dân Israel vẫn cứ ở trong trại mà không ra đi. Nhưng khi đám mây cắt lên, họ liền nhổ trại ra đi. Cứ theo lệnh Chúa mà họ đóng trại, và cứ theo lệnh Chúa mà họ nhổ trại ra đi. Họ cứ giữ theo lệnh Chúa mà Chúa đã truyền qua Môi-se. Here, their whole journey in the wilderness. 이것이 바로 이스라엘의 백성들이 광야에 있을 때 이렇게 여정을 계속해서 이런 식으로 거쳤던 것입니다. Thì mình thấy đó, dân Israel đi theo Chúa trong hoang mạc, ở trong cái cuộc hành trình này như thế nào? Trong 40 năm. How did they follow him? They followed God step by step. 어떻게 따랐냐면요. 하나님을 한 걸음 한 걸음씩 쫓았습니다. Họ đi theo Chúa, theo mệnh lệnh của Chúa, bước từng bước. If God stayed here one day or 1 year, they would stay there 1 day or 1 year. 하나님이 거기 하루 계셨으면 하루 있었고 1년 있었으면 1년을 있었습니다. Lúc là đám mây ở lại một chỗ thì họ ở lại một chỗ đó, dù là 1 ngày hay 1 năm, tùy theo ngày, họ ở chung với ngày thôi. So wherever God went, they went. Wherever God stayed, they stayed. 하나님이 간 곳이면 갔고 하나님이 그들이 머물렀습니다. Thì lúc mà trụ mây đi thì họ đi, lúc trụ mây ở lại một chỗ thì họ ở lại một chỗ. You see, that is how God also leads us today. 하나님이 오늘날 그렇게 우리를 인도하시는 것입니다. Hiện tại hôm nay, Chúa cũng sẽ hướng dẫn mình như thế này. See, God wants us to follow him every single day. 하나님께서는 우리가 하나님을 매일 따르기를 원하십니다. Chúa muốn mình đuổi theo Ngài, ngày từng ngày. God wants us to follow him step by step. 하나님께서는 우리가 하나님을 한 걸음 한 걸음씩 따르기를 원하십니다. Chúa muốn mình theo Ngài bước từng bước. God wants us to be with him always. 하나님께서는 우리와 항상 함께하기를 원하십니다. Lúc nào Đức Chúa Trời cũng muốn mình ở cùng với Ngài, luôn luôn và mãi mãi. You see, when Jesus said, disciples follow me, that means they go with Jesus wherever he goes.
예수님께서 나를 따르라 하셨을 때 이 제자들이 정말로 예수님이 가는 곳마다 다 따라다녔습니다. Lúc mà ý theo ta thì môn đồ phải làm như thế nào? Phải đi theo Ngài. You see the disciples, they left everything. They left their home. They left their families. And they followed Jesus wherever he went. 정말로 제자들은 모든 것을 떠나고 이제 가족들도 떠나고 예수님이 가는 곳을 따라갔습니다. Thì môn đồ của Ngài lúc theo Ngài bỏ công ăn việc làm của mình, bỏ nhà, bỏ gia đình mình, đi theo Ngài. Ngài đi đâu thì phải đi theo Ngài đến nơi đó. And so we are called to follow Jesus every day. 우리는 매일 예수님이 뭐라고 쫓아오라고 하시는 그곳에 이제 따라가야 되는데 그렇게 하려고 부르심을 받았습니다. Thì Chúa đã kêu gọi mình đi theo Ngài hàng ngày mà không được hàng bước luôn, bước từng bước. But you see, if you look here, it is very hard to follow God, especially. 땅에서 살 때는 하나님을 따르기가 힘듭니다. Thì cái này không phải là một cái điều dễ nha. Đi theo Ngài đã khó rồi, mà đi theo Ngài ở trong hoang mạc nữa, ở trong đồng hoang nữa. You see, the wilderness is not the nicest place. It's not the place everybody goes. 광야는 아주 좋은 장소가 아니고 모든 사람들이 가는 장소가 아닙니다. Cái này không phải cái nơi mà mọi người muốn đi đâu. Họ muốn tránh cái nơi này đó. Do people go to the wilderness or the desert for vacations? 사람들이 광야에 사막에 방학 동안에 휴가 내서 가는 것을 보셨습니까? Lúc mình đi chơi, đi coi cảnh, đi vacation, có ai mà đi vô hoang mạc đâu phải không? Because why? It is hot there, very hot there. 거기에는 너무나도 덥습니다. Cái nơi đó là cái nơi mà rất là nóng nha. And it's very hot during the day, and at night it's also very cold at night. 그리고 밤에는 아주 춥습니다. Thì ban ngày thì thật nóng, ban đêm thì thật lạnh. But also there's no food there. 그리고 거기에는 But also in the wilderness there's not too much water either. 광야에는 물도 많이 없습니다. Ở trong hoang mạc còn thiếu thức ăn, không có đồ ăn, không có gì ăn mà cũng thiếu nước luôn. You see, and they were in the wilderness how long? 40 years, not 40 minutes, 40 years. 이들은 광야에 40분 있었던 것이 아니라 40년을 있었습니다. Dân của Ngài ở trong hoang mạc không phải là 40 phút nha. Cái này là 40 năm á. And it's not just one person, this is millions of people. 한 사람이 아니라 수백만의 사람들이 말입니다. Cái này phải nói chỉ một người mà thôi đó, đang cả một dân tộc nha, là mấy triệu người đang ở trong hoang mạc trong 40 năm. But you see, when they lived in the wilderness, what made it special was they were living with God. 그들이 이제 광야에 살 때 특별했던 것은 그들이 하나님과 함께 살았던 것입니다. Cái điều mà rất là tuyệt vời, rất là quan trọng cho biết á, dù họ ở trong hoang mạc, họ đã got to see the presence of God. They got to see the glory of God and be with God. 그들은 하나님과 함께하며 하나님의 영광을 보게 된 것입니다. Họ thấy được sự vinh quang của Chúa, vinh hiển của Chúa. Họ đang ở cùng với Chúa. And you see, because God saved them, and now God is leading them. God saved them from bondage of slavery. Now He wants to lead them to be with Him. 하나님께서 노예 생활에서 구원해 주셨고 이제 백성들과 함께 살기를 원하시는 것입니다. Tại Chúa đã cứu giải một dân tộc này để họ không trở thành một dân nô lệ nữa. Xong giờ Chúa đem họ ra khỏi nước Ai Cập để họ ở cùng với Chúa và để đi theo Chúa. And so, as they lived in the wilderness, they were with God because they were walking with God step by step. 광야에서 백성들이 살 때 하나님과 함께 살았던 것이고 한 걸음 한 걸음씩 동행했던 것입니다. Thì dù sao đi nữa, dù họ đang ở trong hoang mạc, nhưng họ đang ở trong với Chúa. Your wilderness, even if it's hard, just know God is with you. 여러분만의 광야 생활을 하고 어렵다 할지라도 하나님께서 함께 하심을 아십시오. Thì dù mình ở trong hoang mạc của mình đi, đồng hoang của mình, dù nó khó như thế nào đi, nhưng mình phải nhận thấy rằng là Chúa đang ở cùng với mình. You see, in the wilderness it's hard, in the wilderness it's hot, in the wilderness it's lonely. 광야는 어렵고 뜨겁고 외롭습니다. Ở trong hoang mạc thì nóng và hồi lạnh, nhưng mà mình ở lẻ loi một mình ở trong đó. But you see, even though it's lonely, you're not alone. 그런데 외롭지만 혼자는 아닙니다. Dù mình thấy mình lẻ loi đi, nhưng mà mình không phải là ở một mình. Chúa đang ở cùng mình. God is with you. God's presence is with you. 하나님이 여러분과 함께 하십니다. Thì Chúa đang ở cùng với mình. Chúa đang hướng dẫn mình. And you see, and many times, even it's God. It's God Himself. 어쩔 때는 그리고 하나님께서
우리가 광야에 가기를 원하시기도 합니다. Cái này chính Ngài dẫn dắt mình trong hoang mạc nha. Và là ý muốn của mình đi chỗ này đâu. Cái này Ngài dẫn mình vào chỗ đó đó. And so, will you follow God into the wilderness? 여러분 하나님을 따라 광야로 들어가시겠습니까? Anh chị em có dám theo Đức Chúa Trời, Đức Chúa Giêsu vào hoang mạc không? Because if you do that, He will teach you how to walk with Him step by step. 그렇게 하면 하나님께서는 어떻게 하나님과 한 걸음 한 걸음씩 동행하는지 가르쳐 주실 것입니다. Nếu mình chịu đi theo Ngài vào hoang mạc, thì Ngài sẽ dạy dỗ mình đi theo Ngài như thế nào, bước từng bước. You see, even Jesus Himself, when He began His ministry, where did He go first? 예수님께서도 사역을 처음 시작하셨을 때 어디로 가셨나요? Chính Đức Chúa Giêsu lúc Ngài bắt đầu một vụ của Ngài trên thế giới này, trên trần gian này, Ngài đi đâu trước? You see, the Holy Spirit, which is God, led Jesus. 미신 성령께서 예수님을 광야로 이끄셨습니다. Đức Thần Linh nghĩa là cũng là Đức Chúa Trời nha, dẫn Đức Chúa Giêsu vào nơi đồng hoang. You see, Jesus fasted and prayed there for 40 days in the wilderness. 예수님께서는 광야에서 40일 밤낮을 금식하셨습니다. Đức Chúa Giêsu vừa kiêng ăn và vừa cầu nguyện ở trong hoang mạc cho 40 ngày. You'll see this in Matthew chapter 4 verse 1 and verse 2. Let's go to Matthew chapter 4 verse 1 and verse 2. 마태복음 4장 1절 2절에서 볼 수 있습니다. Bây giờ mình sẽ đọc trong sách của Matthew, phúc âm của Matthew, chương 4 câu 1 và 2, chương 4 câu 1 và câu 2. Then Jesus was led by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. After fasting 40 days and 40 nights, he was hungry. 예수님께서 그때 성령에게 이끌려 마귀에게 시험을 받으러 광야로 가셔서 40일을 밤낮으로 금식하신 후에 줄이 Chương 4 câu 1. Kế đó Đức Chúa Giêsu được Đức Thánh Linh đưa vào đồng hoang để chịu ác quỷ cám dỗ. Sau khi Ngài kiêng ăn 40 ngày và 40 đêm, Ngài đói. You see, Jesus himself, he was in the wilderness. 예수님은 광야에 계셨습니다. Đức Chúa Giêsu Ngài ở trong hoang mạc cho 40 ngày. And when Jesus fasted and prayed, he did not have a nice place to fast and pray like here in Emmanuel Prayer House. 예수님께서 금식하고 기도하셨을 때 여기 임마누엘 기도원처럼 아주 좋은 장소에 계시지 않은 것입니다. Lúc Ngài đang cầu nguyện mà kiêng ăn, Ngài đâu có một chỗ ở đâu, giống như là cái nhà cầu nguyện Emmanuel ở đây đâu. He didn't have a room, he didn't have air conditioning, he didn't have a heater in his room. 거기에 방이 있었던 것도 아니고 방에 에어컨이나 히터가 있었던 것도 아닙니다. Đức Chúa Giêsu đâu có cái máy điều hòa, đâu có máy sưởi, đâu có cái phòng để ở đâu. He was living in the wilderness. He was sleeping under the sky. 광야에서 찾고 하늘 아래서 자신 것입니다. Ngài ở trong hoang mạc, Ngài có ngủ ở bên đêm ở dưới ngôi sao nha. Mỗi đêm thì thấy ngôi sao, thấy ngoài trời, bầu trời mỗi đêm. And Jesus also when he was there, he was tempted by the devil himself. 예수님이 또 거기 계셨을 때 마귀에게 시험을 받으셨습니다. Ở trong hoang mạc, Đức Chúa Giêsu bị cám dỗ. Thấy không? Ác quỷ đến để cám dỗ Ngài luôn. And so if Jesus would go to the wilderness, do you think Jesus would lead you to the wilderness? 이제 If Jesus went to the wilderness, do you think he would lead us into the wilderness? 예수님께서 광야로 나가셨다면 여러분이 생각하기에 주님께서 여러분도 광야로 이끄실 것이라 생각하십니까? Nếu chính Ngài đi vô hoang mạc, thì mình nghĩ Ngài cứ hướng dẫn mình, Ngài cứ dẫn mình vô, đi vào hoang mạc luôn. And the answer is yes. Many times God will lead us into the wilderness of our life. 우리 삶 가운데 우리를 광야로 이끄시기 때문입니다. Thì trong đời sống của mình, đời sống thuộc linh của mình cũng vậy. Có lúc Ngài sẽ dẫn mình, đưa mình vào cái nơi hoang mạc, vào đồng hoang. Because God wants to teach us something in the wilderness. 왜냐하면 하나님께서는 우리를 광야에서 뭔가 가르쳐 주기를 원하시기 때문입니다. Chúa dẫn mình vào đó để dạy mình mấy cái điều gì mà Ngài muốn mình thấy, mà Ngài muốn mình học. And see, so now let's go into some passages to see what does God want us to learn as He's leading us step by step. 그렇다면 이제 하나님께서 우리를 한 걸음 한 걸음 인도하시면서 무엇을 가르치고자 하시는 것일까요? Thì lúc mà Ngài hướng dẫn mình đi từng bước á, theo Ngài đó, Ngài muốn mình học hỏi điều gì? You see, when God's leading us step by step, what does He want us to see? What does He want us to know? 하나님께서 우리를 한 걸음 한 걸음 이끄시면서 우리가 무엇을 보고 알기를 원하시는 것일까요? Lúc Ngài dẫn mình đi từng bước á, Ngài muốn mình thấy điều gì? Ngài muốn mình nhận biết được điều gì? Let us go to Deuteronomy chapter 29 verse 5. Deuteronomy 29 verse 5. 신명기 29장 5절 말씀을 보시겠습니다. Bây giờ mình sẽ đọc trong sách
Phục truyền luật lễ ký, phục truyền luật lễ ký, chương 29 câu 5. Chương 29 câu 5. Deuteronomy chapter 29 verse 5. During the 40 years that I led you through the desert, your clothes did not wear out, nor did the sandals on your feet. I shall read verse 6 too. You ate no bread and drank no wine or other fermented drink. I did this so that you might know I am the Lord your God. 신명기 29장 5절 6절입니다. 주께서 40년 동안 너희를 인도하여 광야를 통행케 하셨거니와 너희 몸에 옷이 낡지 아니하였고 너희 발에 신이 헤어지지 아니하였으며 너희로 떡도 먹지 못하며 포도주나 독주를 마시지 못하게 하셔서 알게 하려 하심이니라. Phục truyền luật lễ ký chương 29 câu 5. Ta đã dẫn dắt các ngươi 40 năm trong đồng hoang, áo quần trên ngươi các ngươi không rách, giày dép nơi chân các ngươi không mòn. Thức ăn của các ngươi không phải là bánh, thức uống của các ngươi không phải là rượu thường và rượu mạnh, để các ngươi biết rằng ta là Chúa, là Đức Chúa Trời của các ngươi. You see, God will lead us into wilderness so that we will see He is the Lord, He is God. 하나님께서 우리를 광야로 이끄시는 것은 우리가 그분이 전능하신 주님이시고 하나님이심을 알게 하기 위해서입니다. Ngài sẽ dẫn mình vào đồng hoang để cho mình thấy Ngài là ai, Ngài là Chúa, Ngài là Đức Chúa Trời của mình. But also He'll take us into the wilderness so we can see He is the Lord who provides for us every single step. 또한 그렇게 광야를 걸음마다 공급해 주시는 하나님이심을 알려주기 위해서입니다. So Ngài sẽ dẫn mình vào đồng hoang để cho mình thấy là Ngài là Đức Chúa Trời, mà Đức Chúa Trời mà sẽ cung cấp cho mình từng bước. You see it says here, right? Their clothes, their shoes didn't wear out. 왜냐하면 그들의 옷이 발의 신이 헤어지지 않았기 때문인 것입니다. Trong câu này thấy không? Áo của họ đó thì không rách, dép của họ, giày dép của họ đó không có mòn. Have you ever had a shirt that lasted you 40 years? Have you ever had a pair of shoes that lasted you 40 years? That does not sound natural. 40년 동안이나 지속되는 그런 신발, 옷 같은 걸 본 적이 그런 것에 대해서 들어본 적이 있으십니까? 굉장히 부자연스럽죠. 자연스럽지가 않은 것 같습니다. Anh chị em có bộ áo quần nào không mà mặc được 40 năm không? Mà không có rách, không có mòn không? Anh chị em có cái đôi giày nào không mà mặc được 40 năm mà không có mòn? He took care of them. Food, shelter, even clothes he took care of them. 하나님께서 음식, 이제 보호구역, 또한 옷까지, 신발까지 이렇게 챙겨주심을 볼 수 있습니다. Ở trong hoang mạc Chúa cung cấp hết á, chỗ ăn, chỗ uống, chỗ ở, không? Và cũng vừa cái quần áo của mình luôn, cái đồ mặc của mình luôn. You see, all their needs were met in the wilderness. 그들이 필요한 모든 것이 광야에서 필요한 모든 것이 이제 필요가 충족이 되었습니다. Mọi điều họ cần á là Chúa đều cho họ ở trong nơi hoang mạc. And so I pray and bless you that you follow Him step by step, so you can see His provision in your life. 그래서 한 걸음 한 걸음씩 제 주님을 따라가서 그분의 공급하심을 보기 원합니다. Tôi chúc phước anh chị em là anh chị em sẽ theo Chúa bước từng bước để thấy sự cung cấp của Ngài ở trong đời sống của anh chị em. You see, God knows our needs, and God says we don't have to worry about our needs as long as we're walking with Him. 하나님께서 우리의 필요를 아시고 우리가 하나님과 동행을 하기만 한다면 우리가 필요한 것을 주님께서 다 담당해 주실 것입니다. Đức Chúa Trời biết mình cần cái gì, và Đức Chúa Trời cũng nói mình không cần lo về cái gì mình cần ăn, cần uống, miễn là mình bước theo Ngài, ở cùng với Ngài đó thì mình không cần lo, Ngài sẽ cung cấp cho mình. And there's something else here also in the wilderness that God wants His people to know as well. 또한 광야에서 하나님께서 백성들에게 알기를 원하셨던 것이 또 있는데요. Có một điều khác nữa mà Ngài muốn dân Ngài biết lúc mà họ đang đi theo Ngài bước từng bước ở trong hoang mạc. And it's this, the second thing is, He is the Lord that provides, but also He's the Lord that protects them as well. 공급해 주시는 주님이실 뿐만 아니라 보호해 주시는 주님이신 것입니다. Thì đương nhiên Chúa là một đấng mà sẽ cung cấp cho họ. Mà cái điều thứ nhì, chúng thấy Chúa sẽ bảo trợ dân của Ngài ở trong hoang mạc. You'll see this. Let's go to Exodus chapter 14, verse 19 and 20. Exodus 14, 19 and 20. 출애굽기 14장 19절 20절에서 볼 수 있습니다. Bây giờ mình sẽ đọc trong Xuất Ai Cập Ký chương 14 câu 28 và 29. Câu 19 và 20. Câu 19 và câu 20.
Xuất Ai Cập ký chương 14 câu 19 và 20. Chapter 14 verse 19. Then the angel of God who had been traveling in front of the Israel's army withdrew and went back behind them. The pillar of cloud also moved from in front and stood behind them, coming between the armies of Egypt and Israel. Throughout the night the cloud brought darkness to one side and light to the other side, so neither went to the other all night long. Amen. 출애굽기 14장 19절 20절입니다. 이스라엘 진압 행하던 하나님의 사자가 옮겨 구름 기둥도 앞에서 그 뒤로 옮겨 애굽 진과 이스라엘 진 사이에 이르러 서니 저편은 구름과 흑암이 있고 이편은 밤이 광명함으로 밤새도록 저편이 이편에 가까이 못하였더라. Xuất Ai Cập ký chương 14 câu 18. Câu 19 xin lỗi. Thiên sứ của Đức Chúa Trời vốn ở trước đội ngũ Israel đi truyền về phía sau họ, và trụ mây vốn ở phía trước họ bây giờ cũng đi chuyển về phía sau họ. Trụ mây án ngự giữa đội quân Ai Cập và đội ngũ Israel, cùng một trụ mây mà bóng tối bao phủ mịt mù bên này và ánh sáng tỏa rạng thấu đêm bên kia. Vì thế suốt đêm không ai bên này sắp lại gần bên kia được. Amen. Israel came to a dead end. 이제 이때는 이스라엘이 막다른 길에 마주친 상황이었습니다. Trong lúc này cái dân Israel ở trong hoang mạc đến đường cùng. See, they came to the Red Sea and they could not go forward and they could not go backwards. 이들은 홍해에 왔지만 앞으로 나아갈 수도 없었고 뒤로 갈 수도 없었습니다. Lúc này Chúa dẫn họ đến cái biển đỏ thì họ không có tiến tới được mà họ không có đi lui được luôn. Because if they went forward, they would drown in the sea. But if they went backward, there was an Egyptian army chasing them. 또 앞에는 홍해가 가로막고 있었고 갈 수가 없었고 뒤에는 애국 군대가 쫓아왔습니다. 잡으려고 쫓아왔습니다. Họ tiếp tục đi phía trước thì họ sẽ chết. Họ sẽ chết ở trong cái biển đỏ. Mà đi ngược lại phía sau đó họ cũng sẽ chết. Tại vì ông Pharaoh là vua của nước Ai Cập đang đuổi theo họ với cái đội binh của ông. And so here they were stuck. 그들은 중간에 껴서 움직일 수가 없었고 그들이 무엇을 했었겠습니까? 그들은 거의 죽는 상황에 마주친 것입니다. Thì họ bị kẹt rồi, đến đường cùng rồi. Sau ở đây họ sẽ chết là chắc rồi. And you see, God led them there. God is the one that brought them to this point at the Red Sea. 하나님께서 이 홍해까지 백성들을 이끄셨던 분이었습니다. Thấy không? Họ chết là chắc, nhưng mà Đức Chúa Trời là người đưa họ đến cái chỗ này, đến đường cùng này nè. But you see, what did God do here though? 여기서 하나님 무엇을 하셨나요? Nhưng mà ở nơi này, Đức Chúa Trời làm gì? You see what the pillar of fire, the pillar did? It went behind them now. It usually is in front of them, but now it went behind them. Yeah, the pillar here. 여기서 이제 불 기둥이 이제 보통은 이제 앞에 있는데 뒤로 갔습니다. Because at night, a pillar of fire was there. It was during cloud during the day, but at night it was there protecting them. Thì thấy em cái trụ này, cái trụ hay đem luôn trở thành cái trụ lửa. And you see, it protected them from the Israelite armies, right? Protected the Israelite people from the Egyptian army. 낮에는 구름 기둥으로, 밤에는 불 기둥으로 지켜보았었는데, 이제 그렇게 기둥들이 이제 여기서 불 기둥이 이제 이스라엘과 이 애국 군대를 나눴던 것입니다. Thì cái trụ lửa này đã đem đứng giữa cái đội binh của người Ai Cập với người dân Israel. So they could not cross each other, and the Egyptians could not attack the Israelites. 그래서 그들은 만날 수가 없었던 것이고 애국 사람들이 공격을 할 수가 없었습니다. Xong rồi cái trụ mây này, cái trụ lửa này bảo vệ họ cả đêm đến nỗi mà không có ai chết hết. Cái dân hay không? Cái đội binh của người Ai Cập không có tiến tới tấn công được người dân Israel. And you see also it brought darkness upon the Egyptians and it gave light to the Israelites. 는 어둠을 이스라엘 사람들에게는 빛을 가져온 것입니다. Mà còn thêm nữa, nó đem ánh sáng cho người dân Israel. Để dân Israel thấy cái đường đi mình phải đi, nhưng mà nó lại đem cái sự tối tăm, là nó cho cái sự tối tăm đến cho người dân Ai Cập. Họ không thấy gì hết. Because what was God doing here? God was protecting His people. 그래서 하나님께서 하신 것은 백성들을 보호하신 것입니다. Chúa đang làm gì trong lúc này? Đang bảo vệ dân của mình. You see, you can have a whole army chasing after you. You can be at a point where death seems certain.
And God can still protect you at that place. 고 있고 앞에는 나갈 수 없는 그런 죽음 같은 상황에 있었던 것입니다. Thì dù mình vô hoàn cảnh nào đi, giống thế này đi, mình thấy chết là chắc rồi, đến đường cùng của mình. Thấy không? Một đội binh, một kỵ binh đi đang rượt mình để giết mình chết là chắc rồi. Nhưng mà Chúa vẫn bảo vệ mình được, bảo trợ mình trong lúc đó được. People, and this night no one died. None of his people died. 하나님께서는 백성들을 보호하시고자 한 것이고 이날 백성들 중에 죽은 사람은 없었습니다. Thì trong đêm này Chúa bảo trợ dân của Ngài, không có ai chết đêm đó hết. But you know, this night all the Egyptians died. 그런데 이날 밤에 모든 애국 사람들이 다 죽었습니다. Nhưng mà trong đêm này cả đội binh của người dân Ai Cập họ lại chết hết. Let us go to the same chapter and now read verse 28 and verse 29. 28 and 29 in chapter 14. 쫓아오던 사람들을 말하는 것이죠. 28절, 29절 말씀도 보시겠습니다. Bây giờ trong chương 14 mình tiếp tục đọc câu 28 và 29. Chương 14 câu 28 và 29. The water flowed back and covered the chariots and the horsemen. The entire army of Pharaoh that followed the Israelites into the sea, not one of them survived. But the Israelites went through the sea and the water on their left. Amen. 출애굽기 14장 28절, 29절입니다. 물이 다시 흘러 병거들과 기병들을 덮되 그들의 뒤를 쫓아 바다에 들어간 바로의 군대를 다 덮고 하나도 남기지 아니하였더라. 그러나 이스라엘 자손은 바다 가운데 육지로 행하였고 물이 좌우에 벽이 되었었더라. Rồi, câu 28. Nước ập trở lại và phủ lập các chiến mã và các kỵ binh, tức toàn thể đạo quân của Pharaoh đã đuổi theo họ và vào lòng biển, không một người sống sót. Nhưng dân Israel đã đi trên đất khô ở giữa lòng biển và vượt qua biển, nước biển thành hai bức tường, hai bên họ, một ở bên phải và một ở bên trái. Amen. And God separated the Red Sea. 하나님께서 앞으로 나아가라고 하셨고 그들을 나눠서 하나님께서 이 홍해를 가르신 것입니다. Rồi, Ngài làm một cái phép lạ trong lúc này là Ngài đưa tay ra, xong rồi cái nước trở lại bên phải và bên trái nó rẽ ra để cho người dân Israel có đường đi. And Israel crossed the Red Sea on dry ground. 이스라엘은 마른 땅으로 건너게 되었습니다. Rồi sau khi Ngài phủ nước lại rồi đó, hai bên đó, rồi sau dân của Ngài đi qua cái biển đó ở trên đất khô nha. And after that, God used that same water to bring the Egyptian army in and he swallowed all of them up. 하나님께서는 그 물을 가져오셔서 사용하셔서 이 애굽 군대 사람들을 다 완전히 물에 수장시키신 것입니다. Rồi sau khi đó Chúa cho cái bên sau cái đó nước nó ập trở lại và mọi người chết ở trong nước, chìm ở trong nước luôn. And that day, God saved Israel again. 그날 하나님께서는 이스라엘을 다시 구원하셨습니다. Trong ngày đó, Đức Chúa Hô-va cứu dân của Ngài một lần nữa. And you see, because God was protecting His people in the wilderness. 왜냐하면 하나님께서는 백성들을 광야에서 보호하신 것이기 때문입니다. Tại Chúa đang bảo vệ, bảo trợ dân của Ngài ở trong hoang mạc. And so I pray and bless you that as you follow God step by step, that you see His protection in your life as well. 그래서 여러분들도 하나님을 한 걸음 한 걸음씩 따라가서 여러분 삶 가운데 그 보호하심을 경험하기를 기도하고 축복합니다. Tôi chúc phúc anh chị em là anh chị em sẽ thấy cái sự bảo trợ của Chúa. Là lúc nào Chúa cũng sẽ bảo vệ anh chị em hết á, bao phủ anh chị em. Lúc anh chị em đi theo Chúa bước từng bước. And then chapter verse 30 and verse 31. 30절, 31절 말씀을 보시겠습니다. Bây giờ mình đọc câu 30 và 31 trong chương 14, câu 30 và 31. That day the Lord saved Israel from the hands of the Egyptians, and Israel saw the Egyptians lying dead on the shore. And when the Israelites saw the great power the Lord displayed against the Egyptians, the people feared the Lord and put their trust in Him and in Moses, His servant. Amen. 출애굽기 14장 30절, 31절입니다. 그날에 여호와께서 이같이 이스라엘을 애굽 사람의 손에서 구원하심에 이스라엘이 바닷가에 애굽 사람의 시체를 보았더라. 이스라엘이 여호와께서 애굽 사람들에게 베푸신 큰 일을 보았으므로 백성이 여호와를 경외하며 여호와와 그 종 모세를 믿었더라.
Câu 30. Như vậy, hôm đó Chúa đã cứu dân Israel khỏi tay dân Ai Cập. Dân Israel thấy quân Ai Cập vào bờ. Dân Israel đã chứng kiến việc lớn lao mà Chúa đã làm đối với dân Ai Cập. Vì thế họ kính sợ Chúa và tin Chúa, cùng tin Môi-se là tôi tớ Ngài. Amen. You see, that day, it says here also in the passage, the Israelites saw the power of God as well. 여기 말씀에서 나와 있다시피 이스라엘 사람이 그 하신 큰 능력을 보게 되었습니다. Trong ngày này, dân Israel vừa chứng kiến cái sự bảo trợ của Ngài, mà cũng chứng kiến cái năng lực của Ngài, cái quyền năng của Ngài để làm cái việc lớn này luôn. And so if you follow God step by step, you'll see His provision, you'll see His protection, but also you'll see His power as well. 여러분이 하나님을 한 걸음 한 걸음씩 따르면 공급하심, 보호하심뿐만 아니라 그분의 능력도 경험하게 됩니다. Thì nếu mình theo Ngài bước từng bước á, mình sẽ thấy sự cung cấp của Ngài, mình sẽ thấy sự bảo trợ của Ngài. All powerful one, God is the almighty one, God is God. 하나님께서는 모든 것을 하실 수 있는 전능하신 하나님이십니다. Ngài là đấng quyền năng, Ngài là đấng toàn năng, Ngài chính là Đức Chúa Trời. And so when you're with God, you know God has the power to do everything, even what is impossible. 여러분이 하나님과 함께하면 불가능한 것도 가능하게 됩니다. Thì miễn là mình theo Chúa, thì mình biết là Chúa có năng lực, có thẩm quyền để làm được mọi việc. Dù mình nghĩ là không có ai làm được hết, Ngài vẫn làm được điều đó. And so God leads us step by step, so we see who God is. 그래서 우리가 하나님이 누구신지를 볼 수 있기 위해서 하나님께서는 우리를 한 걸음 한 걸음씩 인도하십니다. Thì Đức Chúa Trời sẽ dẫn dắt mình bước từng bước để mình nhận biết Ngài là ai. He is our Lord, our God, who is with us. 그분은 우리와 함께하는 주님이시고 하나님이십니다. And so if I were to summarize, what does it mean to see God's provision, to see God's protection and God's power? That means we get to see God's presence. 하나님의 공급, 보호, 그런 능력을 본다는 것은 하나님의 임재를 경험하게 되는 것입니다. Thì nếu tôi nói tóm tắt lại, mình thấy được cái sự cung cấp của Chúa, cái sự bảo trợ của Chúa, cái năng lực của Chúa. Tôi nói tóm tắt lại đó, nghĩa là mình đang thấy cái vinh hiển và vinh quang của Chúa đó. You see, and so I pray and bless you, brothers and sisters, that you see the presence of God in your life. 그래서 요약하자면 그렇게 말할 수 있겠습니다. 그래서 여러분들이 사랑하는 형제자매 여러분들이 하나님의 임재를 볼 수 있기를 경험할 수 있기를 기도하고 축복합니다. Thì Chúa phước anh chị em là anh chị em sẽ thấy cái sự vinh hiển và vinh quang của Chúa ở trong đời sống của anh chị em. And you see God wants to reveal His presence, reveal His glory to you in your life as He leads you step by step. 하나님께서는 여러분들 한만 하나님의 임재와 영광으로 이끌어 주시기 원하십니다. Ngài muốn mình nhận thấy cái vinh hiển và vinh quang của Ngài. Tại sao Ngài muốn mình nhận thấy? Ngài sẽ nhầm cái cuộc hành trình của mình nè. Ngài sẽ dẫn dắt mình bước từng bước để mình thấy cái sự vinh hiển của Ngài và vinh quang của Ngài. And you see, God is still doing that here today. 하나님께서 오늘날 여기에서도 그렇게 동일하게 역사하십니다. Hiện tại hôm nay, Đức Giê-hô-va, Đức Chúa Trời, Ngài cũng vẫn làm được cái việc này cho mình, cũng đang làm việc này luôn. You see, God sent us His Son, Jesus Christ. 하나님께서는 그 아들 예수 그리스도를 보내셨습니다. Ngài đã ban con một của Ngài để ở cùng với mình. You see, Jesus is the one who saves us. 예수님께서 우리를 구원하시는 분이십니다. Đức Chúa Giêsu là người mà sẽ cứu giúp mình, sẽ giải cứu mình. Jesus is the one who protects us. 예수님께서 우리를 보호해 주시는 분이십니다. Đức Chúa Giêsu là cái người mà sẽ cung cấp cho mình và sẽ bảo vệ mình. 예수님께서는 우리를 에게 필요한 것을 공급해 주시고 모든 것이 가능하신 분이십니다. Đức Chúa Giêsu cũng sẽ cung cấp cho mình, cũng sẽ bảo trợ mình, mà Ngài là một đấng quyền năng, toàn năng, cái gì Ngài cũng làm được hết. Look at Jesus' ministry. Do you see the power of the kingdom? The power of His ministry? There were so many signs and wonders and miracles. 예수님의 사역을 보면 아주 큰 기적들이 일어나고 아주 놀라운 일들이 일어났습니다. Mình thấy đi Đức Chúa Giêsu mà Ngài sống, Ngài làm rất nhiều phép lạ, dấu lạ, thấy không? Tại cái đó là quyền năng của Ngài, chỉ có Ngài làm được điều đó thôi. And so if we just walk with Jesus step by step, we will know who our Lord is. 그래서 우리가 한 걸음 한 걸음씩 따라가면 우리 주님이 누구인지 알게 될 것입니다. Thì miễn chỉ theo Đức Chúa Giêsu, đi theo Đức Chúa Giêsu bước từng bước, thì mình sẽ thấy Đức Chúa Trời mình là ai, Đức Chúa Trời mình là ai. And so if you follow Jesus step by step, you will see the presence of God in your life, the glory. 여러분 삶 가운데 임재와 영광을 보게 될 것입니다. Thì mình theo Đức Chúa Giêsu bước từng bước, thì mình thấy sự vinh hiển và vinh quang của Đức Chúa Trời
ở trong đời sống của mình. And so I pray and bless you that you keep on just following the Lord. You follow the Lord because He wants to be your Lord. 주님께서는 여러분의 주님이 되고자 하시기 때문에 계속해서 주님을 따르시기를 기도하고 축복합니다. Thì tôi chúc phước anh chị em là anh chị em phải đặt đức tin vào Chúa và đuổi theo Chúa bước từng bước. Tại Ngài muốn trở thành Chúa của mình, Chúa Đức Chúa Trời của mình. And Jesus, He wants us to know Him, but also know Him as Lord. 예수님께서는 우리가 예수님을 알기를 원할 뿐만 아니라 우리의 주님으로 알기를 원하십니다. Ngài muốn mình theo Ngài, Ngài muốn mình nhận biết Ngài là ai, nhận biết Ngài là Chúa của mình. Just like the disciples, when they saw Jesus after He resurrected, what did they confess? My Lord and my God, my Lord and my God. 제자 중 한 예수님하고 말했나요? 나의 주, 나의 하나님이십니다 고백했습니다. Thì y môn đồ của Ngài, sau khi Ngài chết và sống lại, xong họ gặp Ngài lại, họ công bố cái điều gì? Họ tuyên ra điều gì? Ô, Ngài là Chúa của tôi, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi. Họ công bố điều đó. And so we need to follow Him step by step to understand that He is our Lord and He is our God. 그분이 우리의 주님, 하나님이시라는 것을 알기에 우리는 알기를 위해서 우리는 계속해서 한 걸음 한 걸음씩 따라야 하는 것입니다. Thì mình hãy bước Ngài, đi theo Ngài bước từng bước để xưng nhận Ngài là Chúa, Đức Chúa Trời của mình. And we need to follow Him wherever He goes, wherever He leads us. 어디를 가든지 어디로 우리 인도하든지 계속해서 우리가 따라가는 것입니다. Xong Ngài mà dẫn dắt mình đi nơi nào, mình phải đi theo nơi đó. Miễn là mình theo Ngài, mình phải theo Ngài bằng được quyết lòng, quyết tâm đi theo Ngài mà thôi. Let us pray. 기도하시겠습니다. Dear Heavenly Father, 아버지 우리를 구원해 주셔서 감사드립니다. cảm tạ ơn Đức Chúa Cha trên trời, Ngài muốn cứu rỗi chúng con. And thank you for sending your Son Jesus to save us. 그 아들 예수 그리스도를 보내주셔서 우리를 구원해 주시며 감사를 드립니다. Cảm tạ ơn Đức Chúa Cha, Ngài đã ban con một của Ngài để cứu rỗi chúng con. And so Holy Spirit, teach us how to follow Jesus step by step. 성령님, 예수님을 매일 한 걸음씩 따라갈 수 있도록 도와주시옵소서. Chúng con cầu xin Đức Thánh Linh giúp chúng con đeo đuổi theo Đức Chúa Giêsu và theo Đức Chúa Giêsu bước từng bước. And Holy Spirit, help us to see your presence in our life. 성령님, 우리 삶 가운데 당신의 임재를 우리가 알 수 있도록 도와주시옵소서. Chúng con cầu xin Đức Thánh Linh mở mắt chúng con, mở lòng chúng con để chúng con thấy được cái sự vinh hiển và vinh quang của Ngài ở trong đời sống chúng con. In Jesus Christ's name we pray. Amen. 예수 그리스도의 이름으로 기도하였습니다. 아멘. Trong danh Đức Chúa Giêsu Christ chúng con cầu nguyện. Amen. 주기도문으로 예배를 마치겠습니다. Mình đang kết thúc với kinh lạy Cha hay là bài cầu nguyện chung. Our Father in heaven, hallowed be your name. Thy kingdom come, thy will be done, here on earth, just as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Thine is the kingdom, and the power, and the glory, forever and ever. Amen. Hallelujah.